Hello, hôm nay Hà Thanh xin giới thiệu các bạn video quy trình điều độ lưới điện An Giang, biên soạn tháng 11 năm 2025, nội dung gồm 9 chương và 80 điều. Mục tiêu chủ yếu của quy trình này là để hướng dẫn thực tập và đào tạo nội bộ tại Công ty Điện lực An Giang. Chương 1. Tổ chức trách nhiệm của các cấp điều độ lưới điện An Giang. Điều 1. Công tác điều độ vận hành lưới điện phân phối tỉnh An Giang do phòng điều độ thực hiện dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc, Phó Giám đốc Kỹ thuật Công ty Điện lực An Giang. Điều 2. Phòng điều độ Công ty Điện lực An Giang gồm Bộ phận điều độ vận hành, Bộ phận phương thức, SCADA và relay. Điều 3. Cơ cấu tổ chức vận hành điều độ lưới điện tỉnh An Giang bao gồm Phòng điều độ Công ty Điện lực An Giang, Tổ thao tác lưu động xí nghiệp lưới điện cao thế, điều độ các đội quản lý điện, ca trực vận hành, ca trực thao tác, các đội quản lý điện, điều hành viên các trạm trung gian, 28 trạm tính đến tháng 11 năm 2025. Điều 4. Các chức danh thuộc hệ điều độ vận hành lưới điện An Giang, điều độ viên hệ thống điện miền Nam, A2, điều độ viên phân phối Công ty Điện lực An Giang gọi tắt là điều độ viên An Giang, nhân viên tổ thao tác lưu động, điều độ viên các đội quản lý điện hay trực ban vận hành. Trưởng ca, nhân viên trực vận hành các đội quản lý điện gọi tắt là trực vận hành, trưởng ca và các nhân viên điều hành các trạm biến áp 110 kV, 220 kV gọi tắt là điều hành viên trạm. Điều 5. Mục tiêu cơ bản của hệ thống điều độ: 1. Cung cấp điện an toàn, tin cậy. 2. Đảm bảo ổn định hệ thống điện. 3. Đảm bảo các tiêu chuẩn vận hành theo quy định. 4. Đảm bảo hệ thống điện vận hành kinh tế. Điều 6. Trách nhiệm của cấp điều độ phân phối tỉnh An Giang. 1. Nhiệm vụ chính: A. Chấp hành sự chỉ huy của cấp điều độ miền trong quá trình chỉ huy điều độ hệ thống điện phân phối điện thuộc quyền điều khiển. B. Chỉ huy điều độ hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển đảm bảo cung cấp điện an toàn, tin cậy, đảm bảo chất lượng và kinh tế. C. Chỉ huy thực hiện phương thức đã được duyệt. Kiểm tra, đôn đốc các đơn vị trong hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển thực hiện đúng phương thức đã được duyệt. Điều chỉnh phân bổ công suất cho các đơn vị phù hợp với tình hình thực tế. D. Chỉ huy việc thao tác lưới điện phân phối thuộc quyền điều khiển. E. Chỉ huy việc điều khiển điện áp trên hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển. F. Chỉ huy việc điều khiển nguồn điện, phụ tải điện thuộc quyền điều khiển. G. Chỉ huy xử lý sự cố và hiện tượng bất thường, nhanh chóng khôi phục tình trạng làm việc bình thường của hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển, hạn chế đến mức thấp nhất thời gian ngừng cung cấp điện. H. Chỉ huy việc điều khiển tần số hệ thống điện phân phối hoặc một phần hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển trong trường hợp vận hành độc lập. I. Thông báo cho điều độ viên lưới điện quận, huyện mọi thay đổi chế độ huy động nguồn hoặc lưới điện thuộc quyền điều khiển của cấp điều độ phân phối tỉnh làm thay đổi chế độ vận hành bình thường của lưới điện quận, huyện. Di. Báo cáo đầy đủ, chính xác những vấn đề liên quan đến vận hành hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển cho lãnh đạo cấp điều độ phân phối tỉnh và cấp điều độ miền khi được yêu cầu. K. Yêu cầu nhân viên vận hành cấp dưới thực hiện các quy trình, quy chuẩn kỹ thuật, điều lệnh vận hành và kỷ luật lao động. L. Tham gia phân tích sự cố trong hệ thống điện phân phối và đề xuất các biện pháp phòng ngừa. M. Tổng hợp và báo cáo cấp điều độ miền thông tin vận hành các nguồn điện đấu nối lưới điện phân phối thuộc phạm vi quản lý bao gồm điện mặt trời mái nhà trong vận hành theo chu kỳ vận hành bao gồm những thay đổi so với kế hoạch vận hành đã công bố. N. Các nhiệm vụ khác do đơn vị phân phối điện quy định. 2. Trường hợp xảy ra sự cố rã lưới, điều độ viên phân phối tỉnh có nhiệm vụ: A. Chỉ huy điều khiển tần số và điện áp nhà máy điện tách lưới phát độc lập nối với cấp điện áp đến 35 kV. Chỉ huy khôi phục hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển theo phương án đã được phê duyệt. B. Chỉ huy xử lý sự cố mất điện tòa nhà máy điện, trạm điện thuộc quyền điều khiển theo quy định thông tư. C. Khôi phục công suất của phụ tải hệ thống phân phối điện theo yêu cầu của điều độ viên miền và theo thứ tự ưu tiên đã được phê duyệt. D. Phối hợp với điều độ viên miền, điều độ viên phân phối tỉnh khác trong việc khôi phục liên kết giữa các hệ thống phân phối điện qua đường dây có cấp điện áp từ 35 kV trở xuống. 3. Quyền hạn của điều độ viên phân phối tỉnh. A. Cho phép tiến hành thao tác trên hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển, thay đổi sơ đồ nối dây theo những đăng ký đã được duyệt hoặc thay đổi sơ đồ kết dây khác với phương thức vận hành đã được công bố phù hợp với tình hình thực tế để bảo đảm cung cấp điện. B. Ra lệnh điều độ cho nhân viên vận hành cấp dưới và kiểm tra việc thực hiện lệnh đó. C. Đưa thiết bị ra sửa chữa ngoài kế hoạch trong phạm vi ca trực của mình và phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về việc bảo đảm an toàn cung cấp điện cho các hộ dùng điện và an toàn của hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển. D. Thay đổi biểu đồ phụ tải của các đơn vị trong hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển cho phù hợp với tình hình thực tế vận hành trong phạm vi ca trực của mình. E. Xin ý kiến lãnh đạo đơn vị hoặc điều độ viên miền xử lý những vấn đề không thuộc thẩm quyền giải quyết. Kiến nghị với lãnh đạo cấp điều độ phân phối tỉnh hoặc điều độ viên miền thay đổi phương thức vận hành nếu hệ thống điện phân phối thuộc quyền điều khiển có sự cố hoặc khi nhận thấy phương thức vận hành hiện tại chưa hợp lý. 4. Điều độ phân phối tỉnh chịu trách nhiệm pháp lý khi thực hiện những hành vi sau đây. A. Ra lệnh điều độ không đúng và không kịp thời trong những điều kiện làm việc bình thường cũng như trong trường hợp sự cố. B. Gây ra sự cố chủ quan trong ca trực của mình. C.
Vi phạm quy trình. Quy chuẩn kỹ thuật, điều lệnh vận hành và kỷ luật lao động. D. Chỉ huy xử lý sự cố sai quy trình dẫn đến mở rộng phạm vi sự cố. E. Chỉ huy vận hành hệ thống điện phân phối sai chế độ quy định mà không có lý do chính đáng. F. Chỉ huy thao tác sai dẫn đến khả năng xảy ra sự cố. D. Không thực hiện đầy đủ phương thức này đã được duyệt khi không có lý do chính đáng và chưa được lãnh đạo điều độ phân phối chấp nhận. 5. Nhiệm vụ của trung tâm điều khiển xa. Các điều hành viên đương ca có nhiệm vụ thao tác từ xa các thiết bị có điều khiển xa tại các trạm biến áp thao tác xa thuộc quyền quản lý. Theo lệnh cấp điều độ liên quan theo phân cấp quyền điều khiển và thường xuyên theo dõi các tín hiệu đo lường trạng thái thu thập được trên màn hình SCADA, chấp hành lệnh chỉ huy điều độ của điều độ viên A2, điều độ viên An Giang theo phân cấp quyền điều khiển thiết bị, nắm vững tất cả sơ đồ, phương thức vận hành, đặc tính kỹ thuật các thiết bị tại trạm biến áp thao tác xa và thao tác thành thạo trên màn hình SCADA, theo dõi tín hiệu SCADA và thông báo kịp thời cho bộ phận SCADA. Xử lý trong trường hợp có sự cố trên hệ thống SCADA. Ghi nhận tất cả các thông tin liên quan đến việc vận hành tại trung tâm điều khiển, tại trạm biến áp thao tác xa vào sổ nhật ký vận hành, các trở ngại trong quá trình thao tác, các vấn đề bất thường trong vận hành phải báo cáo với trưởng phòng để phối hợp xử lý, bảo đảm công tác vận hành an toàn, tin cậy và đúng quy trình, quy phạm. Điều 7. Nhiệm vụ của tổ thao tác lưu động xí nghiệp lưới điện cao thế An Giang. 1. Đăng ký cắt, đóng điện, giao nhận lưới điện với điều độ An Giang liên quan trên địa bàn đối với các thiết bị trong trạm biến áp 110 kV do xí nghiệp lưới điện cao thế An Giang quản lý vận hành và thuộc quyền điều khiển của điều độ An Giang. A2. 2. Theo dõi tình trạng vận hành, tình hình mất điện lưới 110 kV trong khu vực tỉnh, thành phố và báo cáo điều độ An Giang. 3. Nắm thông tin, báo cáo lãnh đạo xí nghiệp lưới điện cao thế và truyền đạt mệnh lệnh chỉ huy xử lý sự cố đến lực lượng ứng trực xử lý sự cố của xí nghiệp lưới điện cao thế để triển khai khắc phục sự cố. Theo dõi tiến trình xử lý sự cố. 4. Thực hiện chế độ công tác, phiếu thao tác theo quy định hiện hành trên lưới thuộc phạm vi quản lý của xí nghiệp lưới điện cao thế An Giang. 5. Theo dõi đôn đốc các đơn vị công tác trên lưới điện 110 kV khu vực tỉnh, thành phố. 6. Tổng hợp các thông số vận hành và báo cáo điều độ An Giang khi có yêu cầu. Điều 8. Nhiệm vụ của điều độ viên đội quản lý điện hay trực ban vận hành. 1. Chấp hành sự chỉ huy điều độ của điều độ viên An Giang trong quá trình chỉ huy điều độ lưới điện phân phối đội quản lý thuộc quyền điều khiển của điều độ viên An Giang. 2. Chỉ huy điều khiển hệ thống điện phân phối đội quản lý được ủy quyền, phân cấp quyền điều khiển đảm bảo cung cấp điện an toàn, tin cậy, đảm bảo chất lượng. 3. Chỉ huy và thực hiện phương thức vận hành đã được duyệt. Kiểm tra, đôn đốc các đơn vị thao tác. Công tác thực hiện đúng phương thức đã được duyệt, theo dõi sơ đồ kết lưới, tình trạng và thông số vận hành của lưới điện thuộc đội quản lý. 4. Tùy theo nhu cầu, điều kiện thực tế của mình, các công ty điện lực có thể giao cho trực ban vận hành thực hiện các nhiệm vụ sau: lập phương thức, đăng ký công tác kế hoạch của điện lực, theo dõi vận hành hệ thống SCADA, remote console tại đội, theo dõi trị số RL của tất cả các thiết bị trên lưới, có đề xuất thay đổi, điều chỉnh, nếu có, lập phương án đảm bảo điện cho các phụ tải quan trọng. Các sự kiện chính trị, xã hội quan trọng, lập quy trình phối hợp vận hành, bảo trì và xử lý sự cố lưới điện đã được phòng điều độ ủy quyền điều khiển. 5. Theo dõi, thực hiện chỉ huy thao tác điều khiển điện áp trên hệ thống điện phân phối theo lệnh của điều độ viên An Giang. 6. Chỉ huy xử lý sự cố và hiện tượng bất thường, nhanh chóng khôi phục tình trạng làm việc bình thường của hệ thống điện phân phối đội quản lý, hạn chế đến mức thấp nhất thời gian ngừng cung cấp điện. 7. Thực hiện chế độ phiếu thao tác. Công tác và các yêu cầu an toàn lao động liên quan đến công tác quản lý vận hành lưới điện, ghi nhật ký vận hành. 8. Thực hiện chế độ báo cáo các vấn đề vận hành lưới điện trong ca trực và báo cáo đầy đủ, chính xác những vấn đề liên quan đến vận hành lưới điện phân phối của đội cho lãnh đạo đội và điều độ viên An Giang đương ca. 9. Yêu cầu nhân viên vận hành cấp dưới thực hiện các quy trình, quy chuẩn kỹ thuật, điều lệnh vận hành và kỷ luật lao động. 10. Tham gia phân tích sự cố trong hệ thống điện phân phối và đề xuất các biện pháp xử lý sự cố. 11. Công tác dịch vụ khách hàng, thực hiện theo quy định phối hợp giữa Trung tâm chăm sóc khách hàng với các đơn vị thành viên trong Tổng công ty Điện lực miền Nam. Điều 9. Trách nhiệm của đơn vị phân phối điện. 1. Tuân thủ phương thức vận hành, lệnh điều độ của cấp điều độ có quyền điều khiển trong quá trình vận hành lưới điện phân phối. 2. Bảo đảm hệ thống rơ le bảo vệ, tự động hóa và tự động sa thải phụ tải hoạt động ổn định, tin cậy trong phạm vi quản lý. Cài đặt trị số chỉnh định cho hệ thống rơ le bảo vệ và tự động sa thải phụ tải thuộc quyền quản lý theo phiếu chỉnh định của cấp điều độ có quyền điều khiển. 3. Bảo đảm hệ thống GCS, thiết bị đầu cuối RTU, Gateway, hệ thống SCADA, GMS, hệ thống viễn thông, thông tin, các kết nối tới các hệ thống giám sát, điều khiển trung tâm thuộc phạm vi quản lý làm việc ổn định, tin cậy và liên tục phục vụ vận hành. Điều độ an toàn hệ thống điện quốc gia. Thường xuyên kiểm tra, khắc phục không chậm trễ các lỗi phát sinh theo yêu cầu của cấp điều độ có quyền điều khiển. 4.
Định kỳ kiểm tra, bảo dưỡng hệ thống tự dùng một chiều tại trạm điện 110 kV trong phạm vi quản lý theo quy trình do đơn vị ban hành, bảo đảm hệ thống tự dùng một chiều không bị sự cố khi mất điện hệ thống tự dùng xoay chiều. 5. Thực hiện công tác quản lý nhu cầu phụ tải điện, vận hành lưới điện phân phối bảo đảm an toàn và tin cậy trong phạm vi quản lý. 6. Thực hiện công tác bảo dưỡng, sửa chữa các thiết bị thuộc phạm vi quản lý theo đúng quy định và kế hoạch đã được duyệt. 7. Tham gia kiểm tra hệ thống chuyển đổi nguồn điện nhận từ lưới điện quốc gia sang nhận từ nguồn điện dự phòng của khách hàng sử dụng điện khi được cơ quan có thẩm quyền yêu cầu. 8. Báo cáo sự cố, hiện tượng bất thường của thiết bị và tình hình khắc phục sự cố cho cấp điều độ có quyền điều khiển theo quy định hoặc khi có yêu cầu. 9. Cung cấp số liệu nhu cầu phụ tải điện, các tài liệu kỹ thuật, thông số kỹ thuật, thông số vận hành, quy trình vận hành đường dây, thiết bị trong trạm điện thuộc phạm vi quản lý cho các cấp điều độ để thực hiện tính toán chế độ vận hành, phối hợp cài đặt rơ le bảo vệ và tự động trên toàn hệ thống điện quốc gia khi có yêu cầu. 10. Cung cấp cho cấp điều độ miền có quyền điều khiển dự kiến thời gian xuất hiện và hoạt động của các phụ tải điện lớn trong phạm vi quản lý. 11. Tổ chức đào tạo, huấn luyện nhân viên vận hành bảo đảm đủ trình độ tham gia xử lý sự cố mất điện toàn trạm điện theo chức danh vận hành. Hàng năm, tổ chức diễn tập xử lý sự cố và diễn tập phòng cháy, chữa cháy và xử lý sự cố mất điện toàn trạm điện cho các nhân viên vận hành ít nhất không một lần, thực hiện trang bị, lắp đặt các mạch liên động, sa thải phụ tải, sa thải đặc biệt theo yêu cầu của cấp điều độ có quyền điều khiển để bảo đảm vận hành an toàn, ổn định hệ thống điện quốc gia. Điều 10. Trách nhiệm của trực ca vận hành, ca trực vận hành. 1. Nắm chắc sơ đồ kết dây vận hành hiện tại và nắm vững yêu cầu kiểm tra, thí nghiệm và sửa chữa của đội quản lý điện. 2. Giao và nhận thiết bị đưa ra sửa chữa và đưa vào vận hành của đội quản lý điện với điều độ điện lực hay điều độ An Giang có quyền điều khiển thiết bị đó. 3. Theo dõi việc kiểm tra, thí nghiệm và sửa chữa thiết bị thuộc đội quản lý điện quản lý. 4. Sau khi nhận nhiệm vụ đại diện cho đội quản lý điện trong việc nhận và giao các thiết bị đưa ra sửa chữa và đưa vào vận hành, trực ca vận hành đội quản lý điện phải thông báo họ tên của mình với điều độ đội quản lý điện hay điều độ An Giang có quyền điều khiển thiết bị đó. 5. Ca trực vận hành đội quản lý điện chịu trách nhiệm báo cáo với điều độ đội quản lý điện, lãnh đạo đội quản lý điện về các vấn đề vận hành lưới điện có liên quan. Điều 11. Nhiệm vụ của trưởng ca các trạm biến áp trung gian. 1. Chấp hành lệnh chỉ huy điều độ của các cấp điều độ theo quyền điều khiển. 2. Thường xuyên theo dõi và kiểm tra thiết bị thuộc quyền quản lý của trạm, đảm bảo việc vận hành an toàn liên tục, không để xảy ra sự cố chủ quan, xử lý các sự cố kịp thời và đúng quy trình. 3. Trưởng ca vận hành trạm điện chịu trách nhiệm báo cáo với lãnh đạo trạm, lãnh đạo đội, lãnh đạo xí nghiệp lưới điện cao thế và các cấp điều độ tương ứng về các vấn đề vận hành thiết bị trong trạm. 4. Cung cấp số liệu theo yêu cầu của các cấp điều độ theo phân cấp. Điều 12. Trách nhiệm của đơn vị phân phối điện và bán lẻ điện. 1. Tuân thủ phương thức vận hành, lệnh điều độ của cấp điều độ có quyền điều khiển khi vận hành lưới điện phân phối trong phạm vi quản lý. 2. Đảm bảo hệ thống rơ le bảo vệ, tự động hóa và tự động sa thải phụ tải hoạt động ổn định, tin cậy trong phạm vi quản lý. Cài đặt trị số chỉnh định cho hệ thống rơ le bảo vệ và tự động sa thải phụ tải thuộc quyền quản lý theo phiếu chỉnh định của cấp điều độ có quyền điều khiển. 3. Đảm bảo hệ thống GCS, thiết bị đầu cuối RTU, gateway và hệ thống viễn thông, thông tin thuộc phạm vi quản lý làm việc ổn định, tin cậy và liên tục. 4. Thực hiện công tác quản lý nhu cầu phụ tải điện, vận hành lưới điện phân phối đảm bảo an toàn và tin cậy trong phạm vi quản lý. 5. Thực hiện công tác bảo dưỡng, sửa chữa đường dây, trạm điện theo đúng quy định và kế hoạch đã được duyệt. 6. Báo cáo sự cố, hiện tượng bất thường của thiết bị và tình hình khắc phục sự cố cho cấp điều độ có quyền điều khiển theo quy định hoặc khi có yêu cầu. 7. Cung cấp số liệu nhu cầu phụ tải điện, các tài liệu kỹ thuật, thông số vận hành, quy trình vận hành đường dây, thiết bị trong trạm thuộc phạm vi quản lý cho các cấp điều độ để thực hiện tính toán chế độ vận hành, phối hợp cài đặt rơ le bảo vệ và tự động trên toàn hệ thống điện quốc gia khi có yêu cầu. 8. Cung cấp cho cấp điều độ có quyền điều khiển dự kiến thời gian xuất hiện và hoạt động của các phụ tải điện lớn trong phạm vi quản lý. 9. Hàng năm, tổ chức diễn tập xử lý sự cố và diễn tập phòng cháy, chữa cháy cho các nhân viên vận hành ít nhất không một lần. Điều 13. Trách nhiệm của đơn vị cung cấp dịch vụ viễn thông. 1. Bảo đảm kết nối thông tin thông suốt phục vụ điều độ hệ thống điện quốc gia. 2. Bảo đảm hoạt động ổn định, liên tục và tin cậy của các kênh thông tin phục vụ công tác điều độ hệ thống điện. 3. Phối hợp với các bộ phận thông tin của các đơn vị tham gia công tác điều độ để bảo đảm thông tin liên tục phục vụ điều độ hệ thống điện quốc gia. 4. Nhanh chóng khắc phục sự cố, bất thường liên quan đến kênh truyền thông tin phục vụ điều độ, vận hành hệ thống điện do đơn vị quản lý. Kịp thời thông báo cho các đơn vị liên quan về các sự cố làm ảnh hưởng hoặc gián đoạn thông tin trong quá trình điều độ, vận hành hệ thống điện. 5. Định kỳ kiểm tra, bảo dưỡng,
chạy thử nguồn điện diesel dự phòng, UPS theo quy trình do đơn vị ban hành, bảo đảm các thiết bị này luôn hoạt động tốt. 6. Lập lịch theo dõi, đăng ký sửa chữa các kênh thông tin viễn thông thuộc quyền quản lý theo đúng quy định hiện hành. Thực hiện công tác sửa chữa theo kế hoạch bảo đảm chất lượng, đúng tiến độ và không gây gián đoạn thông tin phục vụ điều độ và vận hành hệ thống điện quốc gia. 7. Tổ chức đào tạo, huấn luyện nhân viên vận hành của đơn vị bảo đảm đủ trình độ xử lý tình huống sự cố bất thường liên quan đến kênh truyền thông tin phục vụ điều độ hệ thống điện khi mất điện lưới điện quốc gia. Chương 2. Quyền của các cấp điều độ và phân cấp chỉ huy vận hành thao tác lưới điện. Điều 14. Quyền điều khiển. Một quyền điều khiển là quyền thay đổi chế độ vận hành của hệ thống điện hoặc thiết bị điện. 2. Mọi sự thay đổi chế độ vận hành hệ thống điện hoặc thiết bị điện chỉ được tiến hành theo lệnh điều độ của cấp điều độ có quyền điều khiển, trừ trường hợp quy định tại khoản 2 điều 17 quy trình này. Điều 15. Quyền kiểm tra của điều độ cấp trên. Một quyền kiểm tra của điều độ cấp trên là quyền cho phép điều độ cấp dưới hoặc đơn vị quản lý vận hành thực hiện quyền điều khiển. 2. Mọi lệnh điều độ làm thay đổi chế độ vận hành của hệ thống điện hoặc thiết bị điện thuộc trường hợp điều độ cấp trên có quyền kiểm tra phải được sự cho phép của điều độ cấp trên, trừ trường hợp quy định tại khoản 1 điều 17 quy trình này. 3. Sau khi thực hiện xong lệnh điều độ cấp dưới hoặc đơn vị quản lý vận hành phải báo cáo lại kết quả cho cấp điều độ có quyền kiểm tra. Điều 16. Quyền nắm thông tin. Quyền nắm thông tin là quyền được nhận thông báo hoặc cung cấp trước thông tin về chế độ vận hành của thiết bị điện không thuộc quyền điều khiển. Quyền kiểm tra nhưng làm thay đổi, ảnh hưởng đến chế độ vận hành của hệ thống điện hoặc thiết bị điện thuộc quyền điều khiển, trừ trường hợp quy định tại khoản 1 điều 17 quy trình này. Điều 17. Quyền điều khiển, kiểm tra và nắm thông tin trong các trường hợp sự cố hoặc đe dọa sự cố. Một trường hợp xử lý sự cố hoặc đe dọa sự cố, cấp điều độ có quyền điều khiển được phép ra lệnh điều độ trước. Sau khi thực hiện lệnh điều độ, cấp điều độ có quyền điều khiển có trách nhiệm báo cáo ngay cho cấp điều độ có quyền kiểm tra và thông báo cho đơn vị có quyền nắm thông tin. 2. Trường hợp khẩn cấp không thể trì hoãn được, cháy hoặc có nguy cơ đe dọa đến tính mạng con người hoặc an toàn thiết bị, ở nhà máy điện hoặc trạm điện. Cho phép nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển và cấp điều độ có quyền điều khiển tiến hành thao tác thiết bị theo các quy trình liên quan và phải chịu trách nhiệm về thao tác xử lý sự cố của mình. Sau khi xử lý xong, điều độ cấp dưới, nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển phải báo cáo ngay cho nhân viên vận hành cấp trên có quyền điều khiển các thiết bị bị sự cố. Điều 18. Thiết bị thuộc quyền điều khiển và quyền kiểm tra của điều độ An Giang. 1. Thiết bị thuộc quyền điều khiển của điều độ An Giang, toàn bộ các thiết bị 22 kV, các máy biến áp T1, T2 và các máy cắt, giao cách ly, giao tiếp địa phía 110 kV đi kèm máy biến áp tại các trạm 110 kV thuộc Công ty Điện lực An Giang quản lý. Các thiết bị 22 kV có liên kết mạch vòng giữa hai máy biến áp trong cùng trạm 110 kV hoặc khác trạm 110 kV. 2 thiết bị thuộc quyền kiểm tra của điều độ An Giang gồm toàn bộ các thiết bị có cấp điện áp 22 kV. Các nhà máy điện năng lượng tái tạo đấu nối lưới 22 kV. Điều 19. Thiết bị thuộc quyền điều khiển và quyền kiểm tra của điều độ đội quản lý điện. Một thiết bị thuộc quyền điều khiển của điều độ đội quản lý điện, toàn bộ các thiết bị có cấp điện áp từ 0,2 kV đến 22 kV thuộc đội quản lý điện quản lý, trừ các thiết bị thuộc quyền điều khiển của điều độ viên Công ty Điện lực An Giang. 2 thiết bị thuộc quyền kiểm tra của điều độ đội quản lý điện, các trạm biến áp, đường dây phân phối của khách hàng điều khiển. Lưu ý, ranh giới quản lý vận hành của các đội quản lý điện do Công ty Điện lực An Giang quy định. Điều 20. Trách nhiệm quản lý vận hành và quan hệ công tác của các cấp được quy định như sau. 1. Điều độ viên hệ thống điện miền Nam trực tiếp điều khiển vận hành các thiết bị có cấp điện áp 110 kV cấp điện cho tỉnh An Giang. 2. Điều độ viên An Giang trực tiếp điều khiển vận hành lưới điện trong phạm vi ở điều 18. Phối hợp với điều độ viên hệ thống điện miền Nam vận hành toàn lưới điện An Giang theo đúng phương thức để đảm bảo lưới điện vận hành an toàn, ổn định. 3. Điều độ đội quản lý điện, ca trực vận hành các đội quản lý điện trực tiếp quản lý vận hành sửa chữa, kể cả phần giải quyết sự cố, lưới điện trong phạm vi phụ trách. Đảm bảo lưới điện vận hành an toàn tin cậy. 4. Trưởng ca trực vận hành các trạm biến áp trung gian trực tiếp quản lý vận hành các thiết bị trong phạm vi phụ trách, đảm bảo vận hành liên tục, đồng thời thực hiện đầy đủ kịp thời và chính xác các thao tác theo yêu cầu của điều độ viên An Giang. Điều 21. Quy định biến động lưới điện. Khi có một đường trục, nhánh mới phát sinh hoặc xóa bỏ hoặc thay đổi sơ đồ kết dây chính, phòng điều độ, phòng kỹ thuật và đội quản lý điện quản lý cùng phối hợp cập nhật bổ sung sửa đổi. Giám đốc Công ty Điện lực sẽ quy định phân cấp đội quản lý điện nào quản lý vận hành. Điều 22. Điều độ viên An Giang có quyền yêu cầu điều độ đội quản lý điện, điều hành viên các trạm đóng, các thiết bị thuộc phạm vi điều khiển nhưng phải thông báo lý do trong các trường hợp sau đây. 1. Xử lý sự cố. 2. Hạn chế phụ tải, do sản lượng thiếu hụt, quá tải máy biến áp trung gian. Đối với các thiết bị do điều độ viên An Giang ra lệnh cắt, các đơn vị chỉ được cho đóng lại khi có sự đồng ý của điều độ viên An Giang. Chương 3. Chế độ chỉ huy liên hệ trong công tác điều độ.
Điều 23, Phòng điều độ Công ty Điện lực An Giang. 1 là nơi phát đi các lệnh chỉ huy điều độ tới các trạm trung gian, xí nghiệp lưới điện cao thế và các đội quản lý điện thuộc Công ty Điện lực An Giang quản lý. 2. Có nhiệm vụ truyền đạt chỉ thị, lệnh của lãnh đạo Công ty Điện lực điều độ A2 tới các đơn vị và báo cáo của các đơn vị lên Công ty Điện lực hoặc A2 các vấn đề liên quan đến công tác điều độ lưới điện phân phối thuộc quyền điều khiển. Điều 24, Nội dung lệnh điều độ. 1. Thông báo phương thức vận hành. 2. Cho phép ngừng dự phòng, ngừng bảo dưỡng sửa chữa, tiến hành kiểm tra, thử nghiệm và cho phép đưa vào vận hành các thiết bị thuộc quyền điều khiển. 3. Điều chỉnh công suất tác dụng và công suất phản kháng của nguồn điện để đáp ứng tình hình thực tế. 4. Thay đổi trị số chỉnh định rơ le bảo vệ và tự động hóa, nấc phân áp của máy biến áp thuộc quyền điều khiển. 5. Thao tác thay đổi sơ đồ nối dây, xử lý sự cố và các hiện tượng bất thường trong hệ thống điện thuộc quyền điều khiển. 6. Phân bổ, hạn chế công suất phụ tải, sa thải hoặc khôi phục phụ tải. 7. Chuẩn y các kiến nghị của nhân viên vận hành cấp dưới về vận hành thiết bị điện trong hệ thống điện quốc gia. Điều 25. Yêu cầu khi thực hiện lệnh điều độ. 1. Yêu cầu khi thực hiện lệnh điều độ bằng lời nói. A. Lệnh điều độ bằng lời nói phải do nhân viên vận hành cấp trên truyền đạt trực tiếp tới nhân viên vận hành cấp dưới thông qua hệ thống thông tin liên lạc. B. Lệnh điều độ bằng lời nói phải ngắn gọn, rõ ràng, chính xác, được ghi âm tại các cấp điều độ và lưu trữ trong thời gian ít nhất không một năm. C. Nhân viên vận hành phải nêu rõ tên và chức danh trong mọi liên hệ bằng lời nói. Nội dung liên hệ phải được ghi chép đầy đủ vào sổ nhật ký vận hành theo trình tự thời gian. D. Khi thực hiện lệnh điều độ bằng lời nói, kênh thông tin liên lạc được sử dụng theo thứ tự ưu tiên sau. Một kênh trực thông hoặc kênh thông tin vô tuyến điện phải được kết nối giữa cấp điều độ có quyền điều khiển và nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển. 2. Kênh điện thoại cố định. Số điện thoại cố định phải được các đơn vị đăng ký theo quy định, thông báo cho nhau và chỉ được dùng cho mục đích điều độ, vận hành hệ thống điện. Để đảm bảo an toàn, nhân viên vận hành phải gọi điện thoại lại để kiểm tra nếu không rõ nơi gọi đến. Kênh điện thoại di động, không dây chỉ được sử dụng trong các trường hợp các kênh điện thoại cố định, kênh trực thông hoặc kênh thông tin vô tuyến điện không hoạt động. Số điện thoại di động phải được các đơn vị đăng ký theo quy định, thông báo cho nhau và chỉ được dùng cho mục đích điều độ, vận hành hệ thống điện. 2. Yêu cầu khi thực hiện lệnh điều độ bằng tín hiệu điều khiển. A. Hệ thống SCADA, EMS, SCADA, GMS và các hệ thống giám sát, điều khiển trung tâm truyền tín hiệu điều khiển phải bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật. Quản lý vận hành theo quy định hệ thống truyền tải điện, phân phối điện và đo đếm điện năng do Bộ Công Thương ban hành. B. Thời gian lưu trữ lệnh điều độ bằng tín hiệu điều khiển ít nhất là không một năm. 3. Yêu cầu khi thực hiện lệnh điều độ bằng chữ viết. Lệnh điều độ bằng chữ viết có thể được thực hiện thông qua hệ thống quản lý thông tin điều độ DIM. Yêu cầu cụ thể như sau. A. Hệ thống truyền lệnh điều độ điện tử phải đảm bảo tiêu chuẩn an toàn truyền tin, mã hóa, dự phòng, bảo mật, phần mềm, dữ liệu, theo tiêu chuẩn Việt Nam hoặc quốc tế. B. Thời gian lưu trữ lệnh điều độ điện tử ít nhất là 0,5 năm. C. Các đơn vị phải tổ chức hướng dẫn sử dụng hệ thống truyền lệnh điều độ điện tử cho nhân viên vận hành. Nhân viên vận hành cấp dưới phải thực hiện ngay và chính xác lệnh điều độ của nhân viên vận hành cấp trên. Trường hợp việc thực hiện lệnh điều độ có thể gây nguy hại đến con người, thiết bị, nhân viên vận hành cấp dưới có quyền chưa thực hiện nhưng phải báo cáo với nhân viên vận hành cấp trên. Nếu không có lý do chính đáng về an toàn mà trì hoãn thực hiện lệnh điều độ của nhân viên vận hành cấp trên thì nhân viên vận hành cấp dưới và đơn vị gây ra sự trì hoãn đó phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về hậu quả xảy ra trước pháp luật. Nhân viên vận hành cấp dưới có quyền kiến nghị với nhân viên vận hành cấp trên khi nhận thấy lệnh điều độ chưa hợp lý. Trong trường hợp kiến nghị không được nhân viên vận hành cấp trên chấp nhận thì vẫn phải thực hiện đúng lệnh điều độ của nhân viên vận hành cấp trên và không phải chịu trách nhiệm về hậu quả. Điều 26. Trong thời gian trực ca, điều độ viên và nhân viên vận hành phải: 1. Thực hiện so và chỉnh giờ thống nhất. 2. Nêu rõ tên và chức danh trong mọi liên hệ. Nội dung liên hệ phải được ghi chép đầy đủ vào sổ nhật ký vận hành theo trình tự thời gian. 3. Ghi âm mọi liên hệ khi thao tác và xử lý sự cố tại điều độ và tại đơn vị thao tác, xử lý sự cố. 4. Khi xảy ra sự cố, hiện tượng bất thường trong ca trực của mình, điều độ viên và nhân viên vận hành phải thực hiện đúng các điều trong quy trình xử lý sự cố lưới điện hiện hành và báo cáo những thông tin cần thiết cho lãnh đạo đơn vị và điều độ cấp trên biết, theo phân cấp. 5. Đối với sự cố nghiêm trọng xảy ra trên lưới điện thì ngay sau khi xử lý xong sự cố, điều độ viên và nhân viên vận hành phải có bản báo cáo nhanh gửi về điều độ cấp trên trực tiếp. 6. Đối với sự cố có ảnh hưởng đến lưới điện ngoài phạm vi quản lý, điều độ viên An Giang phải báo cho đơn vị quản lý trực tiếp để phối hợp xử lý. Điều 27. Đối với các lệnh của Giám đốc, Phó Giám đốc Kỹ thuật Công ty Điện lực An Giang có liên quan đến phạm vi điều khiển của điều độ hệ thống điện miền Nam thì điều độ viên An Giang phải báo ngay cho điều độ viên hệ thống điện miền Nam để phối hợp giải quyết. Điều 28. Những lệnh của Giám đốc xí nghiệp lưới điện cao thế, đội trưởng đội quản lý điện, tổ trưởng có liên quan đến công tác điều độ vận hành lưới điện,
nhân viên vận hành, nói chung, chỉ được thực hiện khi có sự đồng ý của điều độ viên An Giang, trừ những trường hợp đã được quy định trước trong các quy trình xử lý sự cố. Chương 4. Chế độ quản lý sửa chữa thiết bị, đăng ký cắt điện. Điều 29. Căn cứ kế hoạch sửa chữa hàng tuần, hàng tháng, hàng quý đã được duyệt và căn cứ tình hình thực tế, các đơn vị đăng ký với phòng điều độ kế hoạch sửa chữa của đơn vị mình gồm có tên thiết bị phân đoạn cần tách ra để công tác, phạm vi cắt điện, thời gian dự kiến tiến hành và hoàn tất công tác, nội dung công việc, biện pháp thực hiện công việc, nếu là công việc phức tạp phải có phương án thi công. Các vấn đề an toàn cần lưu ý. Nếu là cắt điện đấu nối mới vào lưới điện thì phải tuân thủ đầy đủ thủ tục về nghiệm thu công trình mới và có hồ sơ chi tiết và sơ đồ có đánh số thiết bị. Điều 30. Những đăng ký sửa chữa theo kế hoạch, đột xuất hoặc khẩn cấp, thực hiện theo văn bản quy định của Công ty Điện lực An Giang và Thông tư 04/2025 TT-BCT quy định trình tự ngừng, giảm mức cung cấp điện. Điều 31. Những đăng ký sửa chữa thiết bị đang vận hành ở tình trạng sự cố hoặc có nguy cơ dẫn đến sự cố, cần phải khẩn trương sửa chữa. Các đơn vị, trực ban xí nghiệp lưới điện cao thế, trực ban vận hành, điều độ viên đội quản lý điện có thể đăng ký sửa chữa sự cố vào bất kỳ giờ nào trong ngày. Điều độ viên đương ca có trách nhiệm giải quyết theo yêu cầu của đơn vị. Nếu phần sửa chữa có liên quan ngoài phạm vi quản lý của đơn vị, thì điều độ viên đương ca phải báo ngay cho đơn vị trực tiếp quản lý có liên quan để phối hợp giải quyết. Điều 32. Điều độ viên An Giang có quyền giải quyết cho tiến hành việc sửa chữa thiết bị sự cố trong ca mình, sau đó phải báo cáo cho trưởng phòng, phó giám đốc kỹ thuật công ty điện lực và phải chịu trách nhiệm về ý kiến của mình. Điều độ viên có trách nhiệm bố trí cho các đơn vị tiến hành công tác theo đúng kế hoạch đã duyệt. Nếu vì lý do nào đó không thể bố trí được thì phải thông báo lại cho đơn vị biết ngay, một ngày trước khi muốn đưa thiết bị ra khỏi vận hành để thực hiện công tác kiểm tra sửa chữa. Các đơn vị quản lý phải chính thức xác nhận lại yêu cầu với phòng điều độ. Điều 33. Trừ trường hợp có nguy cơ đe dọa đến an toàn cho người, thiết bị, còn tất cả các trường hợp khác, các đơn vị quản lý không được tách bất kỳ thiết bị nào thuộc phạm vi quản lý của điều độ An Giang ra khỏi vận hành để dự phòng, kiểm tra, thí nghiệm, sửa chữa khi chưa được sự đồng ý của điều độ viên An Giang. Điều 34. Các đơn vị, xí nghiệp lưới điện cao thế, đội quản lý điện có trách nhiệm hoàn thành kế hoạch sửa chữa đúng thời hạn đăng ký và bảo đảm chất lượng. Nếu trong quá trình sửa chữa phát hiện thêm những hư hỏng mới cần phải kéo dài thời gian sửa chữa thì các đơn vị phải báo cho điều độ đội quản lý điện của mình, để điều độ đội quản lý điện báo điều độ viên An Giang xin ý kiến ban giám đốc công ty điện lực. Tất cả mọi sự kéo dài thời gian sửa chữa không có lý do chính đáng làm ảnh hưởng đến phương thức vận hành đều được tính như thiết bị sự cố trong vận hành. Chương 5. Chế độ giao nhận ca, báo cáo, thông tin liên lạc. Điều 35. Giờ giao nhận ca của điều độ viên An Giang. Ca 1, từ 7 giờ đến 18 giờ. Ca 2, từ 18 giờ đến 7 giờ ngày hôm sau. Tùy tình hình và điều kiện thực tế của các đơn vị, thời gian trực ca vận hành có thể thay đổi cho phù hợp. Theo quyết định của lãnh đạo đơn vị. Điều 36. Quy định về giao, nhận ca. 1. Quy định về nhận ca. A. Nhân viên vận hành phải có mặt trước giờ giao nhận ca ít nhất 15 phút để tìm hiểu những sự việc xảy ra từ ca hiện tại và ca gần nhất của ca hiện tại để nắm được rõ tình trạng vận hành của trạm điện, nhà máy điện, hệ thống điện thuộc quyền điều khiển. B. Trước khi nhận ca nhân viên vận hành phải hiểu và thực hiện các nội dung sau. C. Phương thức vận hành trong ngày. D. Sơ đồ kết dây thực tế, lưu ý những thay đổi so với kết dây cơ bản và tình trạng thiết bị. E. Nội dung ghi chép trong sổ nhật ký vận hành và sổ giao nhận ca. F. Các thao tác đưa thiết bị ra khỏi vận hành và đưa vào vận hành, đưa vào dự phòng theo kế hoạch sẽ được thực hiện trong ca. D. Nội dung điều lệnh mới trong sổ điều lệnh và sổ ghi các bức điện gửi từ cấp trên và các đơn vị. H. Nghe người giao ca truyền đạt trực tiếp những điều cụ thể về chế độ vận hành, những lệnh của lãnh đạo cấp trên mà ca vận hành phải thực hiện và những điều đặc biệt chú ý hoặc giải đáp những vấn đề chưa rõ. Y. Kiểm tra hoạt động của hệ thống điều khiển, thiết bị phụ trợ và thông tin liên lạc. D. Kiểm tra trật tự vệ sinh nơi làm việc, thiết bị và dụng cụ dùng trong ca trực. K. Tình hình nhân sự trong ca trực và các nội dung cụ thể khác theo quy định riêng của từng đơn vị. L. Ký tên vào sổ giao nhận ca. 2. Quy định về giao ca. A. Trước khi giao ca, nhân viên vận hành đang trực ca có trách nhiệm hoàn thành các công việc trong ca gồm ghi sổ giao nhận ca, tính toán thông số, các tài liệu vận hành khác theo quy định của từng đơn vị, vệ sinh công nghiệp, thông báo một cách ngắn gọn, chính xác và đầy đủ cho nhân viên vận hành nhận ca những thay đổi của các thiết bị tại nhà máy điện, trạm điện, hệ thống điện thuộc quyền điều khiển và quyền kiểm tra, các lệnh, chỉ thị mới có liên quan đến điều độ, vận hành trong ca trực của mình. Thông báo cho nhân viên vận hành nhận ca những hiện tượng bất thường đã xảy ra trong ca trực của mình và những hiện tượng khách quan đang đe dọa đến chế độ vận hành bình thường của các thiết bị tại nhà máy điện, trạm điện, hệ thống điện thuộc quyền điều khiển và quyền kiểm tra, giải thích thắc mắc về những vấn đề chưa rõ của nhân viên vận hành nhận ca, yêu cầu nhân viên vận hành nhận ca ký tên vào sổ giao nhận ca,
ký tên vào sổ giao nhận ca. B. Không cho phép giao ca trong các trường hợp sau: đang có sự cố hoặc đang thực hiện những thao tác phức tạp trừ trường hợp quy định tại khoản 3 điều này. Chưa hoàn thành các công việc trong ca hoặc chưa thông báo đầy đủ tình hình vận hành trong ca cho nhân viên vận hành nhận ca. Nhân viên vận hành nhận ca không đủ tỉnh táo do đã uống rượu, bia, sử dụng các chất kích thích khác bị nghiêm cấm. Trường hợp này, nhân viên vận hành phải báo cáo lãnh đạo đơn vị để cử người khác thay thế, không có người đến nhận ca khi hết giờ trực ca. Trường hợp này, nhân viên vận hành đang trực ca phải báo cáo lãnh đạo đơn vị biết để bố trí người khác thay thế. 3. Trường hợp đang có sự cố hoặc đang thực hiện những thao tác phức tạp, chỉ được phép giao nhận ca khi đảm bảo một trong các điều kiện sau. A. Sau khi nhân viên vận hành nhận ca đã nắm rõ các bước xử lý sự cố hoặc thao tác tiếp theo và đồng ý ký nhận ca. B. Sau khi đã báo cáo và được lãnh đạo đơn vị cho phép. Khi cho phép nhân viên vận hành giao ca và nhận ca thì lãnh đạo đơn vị phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về quyết định của mình. 4. Thủ tục giao nhận ca chỉ thực hiện xong khi nhân viên vận hành nhận ca và nhân viên vận hành giao ca đã ký tên vào sổ giao nhận ca. Kể từ khi thủ tục giao nhận ca được thực hiện xong, nhân viên vận hành nhận ca có đầy đủ quyền hạn và trách nhiệm thực hiện những nhiệm vụ của mình trong ca trực. Điều 37. Những bàn giao ca thiếu sót, nhầm lẫn của ca trước đưa đến ca sau gây sự cố chủ quan hoặc mất an toàn cho người và thiết bị thì cả người giao ca và người nhận ca đều chịu trách nhiệm. Điều 38. Trạm không người trực tái lập ca trực. Sau khi nhận ca, trưởng ca các trạm trung gian phải báo cáo cho điều độ viên An Giang những vấn đề sau: sơ đồ kết dây toàn trạm, tình hình vận hành các máy biến áp lực và các thiết bị chính trong trạm, điện áp thanh cái, dòng và công suất, các đường dây trục và chỉ số các công tơ tổng, các yêu cầu đối với điều độ viên An Giang. Điều 39. Sau khi nhận ca, điều độ viên An Giang báo cáo điều độ viên A2 những vấn đề sau: tình hình kết dây của lưới điện, tình hình vận hành sửa chữa của các đường dây và các thiết bị chính trong lưới điện tỉnh An Giang, tình hình phụ tải, các biện pháp điều hòa phụ tải, thứ tự ưu tiên các đường dây phụ tải, các yêu cầu thao tác và thời gian thực hiện để tách thiết bị, đường dây ra kiểm tra sửa chữa và đưa các thiết bị, đường dây mới vào vận hành, các yêu cầu đối với điều độ viên A2. Điều 40. Trạm không người trực tái lập ca trực, điều hành viên các trạm trung gian phải định kỳ ghi chép các thông số vận hành theo quy định và báo cáo cho điều độ viên An Giang. Điều độ viên An Giang báo cáo cho điều độ viên A2. Điều 41. Hàng ngày, tuần, tháng các đơn vị phải báo cáo tình hình vận hành lưới điện về phòng điều độ theo quy định. Ngoài các chế độ báo cáo định kỳ đã quy định, bất cứ lúc nào khi có yêu cầu của điều độ viên An Giang, các đơn vị phải trả lời chính xác về các việc có liên quan đến tình hình vận hành lưới điện. Điều 42. Để phục vụ công tác vận hành lưới điện, các trạm trung gian, điều độ đội quản lý điện, mỗi nơi phải có ít nhất 2 phương tiện thông tin liên lạc, hữu tuyến, IP. Sử dụng phương tiện thông tin liên lạc phải lưu ý các vấn đề sau: khi liên lạc phải nhường quyền ưu tiên cho điều độ viên A2, điều độ viên An Giang và các điều hành viên đang làm nhiệm vụ trong việc điều hành lưới điện. Khi liên lạc phải xưng rõ họ, tên, đơn vị và hai bên phải ghi vào nhật ký vận hành đầy đủ, rõ ràng về thời gian, tên người liên lạc, đơn vị và nội dung trao đổi. Các lệnh và nội dung trao đổi quan trọng, người nghe phải nhắc lại một lần để đối chiếu. Chương 6. Quy trình thao tác cơ bản. Điều 43. Nguyên tắc chung khi ra lệnh thao tác điều độ viên An Giang, trưởng ca các trạm biến áp trung gian, tổ thao tác lưu động, điều độ đội quản lý điện cần lưu ý những điểm: sơ đồ kết dây hiện hữu của lưới điện, trạm trung gian, tình trạng vận hành, nguyên tắc hoạt động rơ lơ bảo vệ, thiết bị đo lường, thiết bị tự động, tình trạng phân bố công suất trong lưới điện khu vực, nguồn cung cấp và sơ đồ hệ thống điện tự dùng. Điều 44. Trước khi thực hiện thao tác, điều độ viên An Giang, nhân viên vận hành, nói chung, có trách nhiệm xem lại phiếu thao tác và chịu trách nhiệm chính về việc thi hành phiếu thao tác. Điều 45. Lệnh thao tác bằng lời nói. 1. Lệnh thao tác bằng lời nói tuân thủ theo quy định về yêu cầu khi thực hiện lệnh điều độ bằng lời nói tại điều 24 đến điều 28 quy trình này. Trường hợp mất liên lạc trực tiếp với người nhận lệnh, cho phép truyền lệnh thao tác qua nhân viên vận hành trực ban trung gian tại các đơn vị khác. Nhân viên vận hành trực ban trung gian phải ghi âm, ghi chép lệnh đầy đủ vào sổ và có trách nhiệm chuyển ngay lệnh thao tác đến đúng người nhận lệnh. Trường hợp nhân viên vận hành trực ban trung gian không liên lạc được với người nhận lệnh, phải báo lại ngay cho người ra lệnh biết. 2. Khi truyền đạt lệnh, người ra lệnh phải thông báo rõ họ tên và phải xác định rõ họ tên, chức danh người nhận lệnh. Lệnh thao tác phải được ghi âm và ghi chép đầy đủ vào sổ nhật ký vận hành tại các đơn vị. 3. Lệnh thao tác phải ngắn gọn, rõ ràng, chính xác và chỉ rõ mục đích thao tác. Nhân viên vận hành phải hiểu rõ trình tự tiến hành tất cả các bước thao tác đã dự kiến, điều kiện cho phép thực hiện theo tình trạng sơ đồ thực tế và chế độ vận hành thiết bị. 4. Trường hợp dự báo có khả năng không liên lạc được với các nhân viên thao tác lưu động, cho phép ra lệnh thao tác đồng thời nhiều nhiệm vụ thao tác và phải thống nhất thời gian hẹn giờ thao tác với các nhân viên thao tác lưu động. Khi ra lệnh, người ra lệnh phải yêu cầu người nhận lệnh so và chỉnh lại giờ theo đồng hồ của người ra lệnh.
Cấm thao tác sai giờ hẹn thao tác. 5. Người nhận lệnh thao tác phải nhắc lại lệnh, ghi chép đầy đủ lệnh thao tác, tên người ra lệnh và thời điểm yêu cầu thao tác. Chỉ khi người ra lệnh xác định hoàn toàn đúng và cho phép thao tác thì người nhận lệnh mới được tiến hành thao tác. Thao tác xong phải ghi lại thời điểm kết thúc và báo cáo lại cho người ra lệnh. 6. Trường hợp người nhận lệnh chưa hiểu rõ lệnh thao tác, người nhận lệnh có quyền đề nghị người ra lệnh giải thích và chỉ tiến hành thao tác khi hiểu rõ lệnh thao tác. 7. Lệnh thao tác được coi là thực hiện xong khi người nhận lệnh báo cáo cho người ra lệnh biết kết quả đã hoàn thành. Điều 46. Phiếu thao tác. 1. Mẫu phiếu thao tác theo quy định thông tư. 2. Phiếu thao tác phải rõ ràng, không được sửa chữa tẩy xóa và thể hiện rõ phiếu được viết cho sơ đồ kết dây nào. Trước khi tiến hành thao tác, người thao tác phải kiểm tra sự tương ứng của sơ đồ kết dây thực tế với sơ đồ trong phiếu thao tác. Nếu sơ đồ trong phiếu thao tác không đúng với sơ đồ kết dây thực tế phải viết lại phiếu thao tác khác phù hợp với sơ đồ kết dây thực tế theo quy định tại điều 48 quy trình này. Mọi sự thay đổi nội dung thao tác trong phiếu thao tác để phù hợp với sơ đồ kết dây thực tế phải được sự đồng ý của người duyệt phiếu và phải ghi vào mục các sự kiện bất thường trong thao tác của phiếu thao tác và sổ nhật ký vận hành. 3. Các phiếu thao tác lập ra phải được đánh số. Những phiếu thao tác đã thực hiện xong phải được lưu trữ ít nhất không 3 tháng. Phiếu thao tác phải được lưu lại trong hồ sơ điều tra trong trường hợp thao tác có xảy ra sự cố hoặc tai nạn. 4. Các đơn vị được phép ban hành phiếu thao tác mẫu được lập và phê duyệt trước đối với một số thao tác theo sơ đồ kết dây cơ bản. Bao gồm các thao tác sau. A. Thao tác tách hoặc đưa vào vận hành thanh cái. B. Thao tác dùng máy tách phòng thay cho máy tách đang vận hành và ngược lại. C. Thao tác tách ra hoặc đưa vào vận hành máy biến áp. D. Thao tác tách hoặc đưa vào vận hành các thiết bị bù. D. Thao tác tách hoặc đưa vào vận hành đường dây. Phiếu thao tác mẫu được viết và duyệt theo quy định tại điều 47 quy trình này. Trước khi tiến hành thao tác theo phiếu thao tác mẫu, người thao tác phải kiểm tra sự phù hợp của sơ đồ kết dây thực tế với sơ đồ trong phiếu thao tác mẫu. Điều 47. Viết và duyệt phiếu thao tác theo kế hoạch. 1. Phiếu thao tác theo kế hoạch trong phạm vi 01. 1. Trạm điện, nhà máy điện hoặc trong phạm vi điều khiển của 01. 1. Trung tâm điều khiển do đơn vị quản lý vận hành viết, duyệt và được quy định cụ thể như sau. A. Tại trạm điện, người viết phiếu là nhân viên vận hành hoặc nhân viên được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác, người duyệt phiếu là trưởng, phó trạm điện, tổ trưởng, phó tổ thao tác lưu động hoặc người được ủy quyền. B. Tại nhà máy điện, người viết phiếu là nhân viên vận hành hoặc nhân viên được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác, người duyệt phiếu là giám đốc, phó giám đốc nhà máy, quản đốc, phó quản đốc phân xưởng vận hành nhà máy điện hoặc người được ủy quyền. C. Tại trung tâm điều khiển, người viết phiếu là nhân viên vận hành hoặc nhân viên được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác, người duyệt phiếu là trưởng, phó trung tâm điều khiển hoặc người được ủy quyền. 2. Phiếu thao tác theo kế hoạch phối hợp nhiều trạm điện, nhà máy điện hoặc thao tác xa từ cấp điều độ phải do cấp điều độ có quyền điều khiển viết, duyệt và được quy định cụ thể như sau. A. Người viết phiếu là cán bộ phương thức của cấp điều độ có quyền điều khiển được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác. B. Người duyệt phiếu là trưởng, phó đơn vị điều độ, trưởng, phó phòng điều độ hoặc người được ủy quyền. 3. Phiếu thao tác theo kế hoạch tại công ty điện lực quận, huyện hoặc đội quản lý điện quận, huyện được quy định cụ thể như sau. A. Người viết phiếu là nhân viên được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác. B. Người duyệt phiếu là lãnh đạo đơn vị hoặc người được ủy quyền. Điều 48. Viết và duyệt phiếu thao tác đột xuất. 1. Phiếu thao tác đột xuất thực hiện trong phạm vi 01. 1. Trạm điện, nhà máy điện hoặc trong phạm vi điều khiển của 01. 1. Trung tâm điều khiển do đơn vị quản lý vận hành viết, duyệt và được quy định cụ thể như sau. A. Tại trạm điện, người viết phiếu là nhân viên vận hành trạm điện, người duyệt phiếu là trưởng, phó trạm điện, trưởng kiếp, trực chính. B. Tại nhà máy điện, người viết phiếu là nhân viên vận hành thiết bị điện, người duyệt phiếu là giám đốc, phó giám đốc nhà máy, quản đốc, phó quản đốc phân xưởng vận hành nhà máy điện, trưởng ca, trưởng kiếp. C. Tại trung tâm điều khiển, người viết phiếu là nhân viên vận hành trung tâm điều khiển, người duyệt phiếu là trưởng, phó trung tâm điều khiển, trưởng ca, trưởng kiếp. 2. Thao tác đột xuất phối hợp nhiều trạm điện, nhà máy điện hoặc thao tác xa từ cấp điều độ do cấp điều độ có quyền điều khiển viết, duyệt và được quy định cụ thể như sau. A. Người viết phiếu là điều độ viên. B. Người duyệt phiếu là trưởng, phó đơn vị điều độ, trưởng, phó phòng điều độ viên phụ trách ca trực. 3. Phiếu thao tác đột xuất tại công ty điện lực quận, huyện hoặc đội quản lý điện quận, huyện được quy định cụ thể như sau. A. Người viết phiếu là nhân viên trực thao tác được giao nhiệm vụ viết phiếu thao tác. B. Người duyệt phiếu là lãnh đạo đơn vị hoặc nhân viên trực thao tác được giao nhiệm duyệt phiếu thao tác. Điều 49. Người nhận lệnh thao tác phải nhắc lại toàn bộ lệnh, ghi vào sổ nhật ký vận hành trình tự thao tác, tên người ra lệnh và giờ yêu cầu thao tác. Chỉ khi nào người ra lệnh xác nhận hoàn toàn đúng thì người nhận lệnh mới được tiến hành thao tác. Thao tác xong phải ghi giờ và báo lại cho người ra lệnh. Người ra lệnh và người nhận lệnh thao tác phải chịu trách nhiệm hoàn toàn về công việc của mình.
người trung gian nhận và chuyển lệnh thao tác cũng phải chịu trách nhiệm hoàn toàn nếu nhận sai, hoặc chuyển sai lệnh dẫn đến thao tác sai gây sự cố chủ quan. Điều 50. Lệnh thao tác được xem là hoàn thành khi người thao tác báo cáo về cho người ra lệnh biết đã thực hiện xong. Điều 51. Quy định chung về thao tác xa. 1. Đơn vị điều độ hệ thống điện, đơn vị quản lý vận hành thực hiện thao tác xa có trách nhiệm ban hành quy trình vận hành và xử lý sự cố hệ thống giám sát, điều khiển từ xa đảm bảo phù hợp với trang thiết bị công nghệ, các quy định liên quan và hướng dẫn nhân viên vận hành thực hiện. 2. Nhân viên vận hành phải thực hiện đúng quy trình vận hành và xử lý sự cố hệ thống giám sát, điều khiển từ xa do đơn vị điều độ hệ thống điện, đơn vị quản lý vận hành ban hành. 3. Mọi thao tác xa đều phải thực hiện theo phiếu thao tác. Trừ các trường hợp sau cho phép nhân viên vận hành không cần lập phiếu thao tác nhưng phải ghi chép đầy đủ các bước thao tác vào sổ nhật ký vận hành trước khi thực hiện thao tác trong các trường hợp sau đây. A. Xử lý sự cố. B. Thao tác có số bước thao tác không quá 3 bước và được thực hiện tại trung tâm điều khiển hoặc thao tác bằng điều khiển từ xa. C. Thao tác có số bước thao tác không quá 5 bước và được thực hiện tại các cấp điều độ có quyền điều khiển. 4. Hệ thống giám sát, điều khiển từ xa tại các cấp điều độ. Trung tâm điều khiển phải lưu trữ được mọi sự kiện thao tác xa, thời gian lưu trữ do đơn vị quy định nhưng không dưới 3 tháng. 5. Đối với thao tác xa có kế hoạch liên quan tới giao nhận thiết bị, đơn vị quản lý vận hành phải cử nhân viên vận hành tới trực tại trạm điện hoặc nhà máy điện trong thời gian thực hiện thao tác xa để thực hiện các biện pháp an toàn và giao nhận thiết bị. 6. Nếu mất điều khiển thao tác xa, đơn vị quản lý vận hành phải cử ngay nhân viên vận hành trực thao tác tại trạm điện, nhà máy điện. Điều 52. Điều kiện thực hiện thao tác xa. 1. Hệ thống giám sát, điều khiển, thông tin viễn thông và thu thập tín hiệu tại trung tâm điều độ. Trung tâm điều khiển phải được định kỳ thí nghiệm, kiểm tra để đảm bảo thao tác xa hoạt động đúng và tin cậy, tuân thủ theo quy định hệ thống truyền tải điện, phân phối điện và đo đếm điện năng do Bộ Công Thương ban hành. 2. Hệ thống thông tin truyền dữ liệu và tín hiệu điều khiển liên kết trung tâm điều độ. Trung tâm điều khiển với trạm điện hoặc nhà máy điện phải đảm bảo hoạt động chính xác và tin cậy. 3. Hệ thống điều khiển, GCS và cổng kết nối, gateway hoặc thiết bị đầu cuối, RTU, tại trạm điện, nhà máy điện hoạt động tốt. 4. Trạng thái khóa điều khiển tại tủ điều khiển thiết bị để vị trí điều khiển từ xa. 5. Trạng thái khóa điều khiển tại trạm điện hoặc nhà máy điện để vị trí thao tác từ xa từ cấp điều độ có quyền điều khiển hoặc trung tâm điều khiển. 6. Hệ thống điều khiển tại cấp điều độ có quyền điều khiển, trung tâm điều khiển hoạt động tốt. Điều 53. Quy định chung về thao tác máy cắt. 1. Máy cắt cho phép đóng, cắt phụ tải và ngắn mạch trong phạm vi khả năng cho phép của máy cắt. Thao tác đóng, các máy cắt phải thực hiện theo quy định của nhà chế tạo hoặc theo quy trình thao tác thiết bị điện do đơn vị quản lý vận hành ban hành. 2. Máy cắt phải được kiểm tra đủ tiêu chuẩn đóng cắt trước khi thao tác. 3. Máy cắt cần phải được đưa ra kiểm tra, bảo dưỡng, theo quy trình vận hành máy cắt hoặc hướng dẫn của nhà chế tạo, trong các trường hợp sau. A. Đã cắt tổng dòng ngắn mạch đến mức quy định. B. Số lần cắt ngắn mạch đến mức quy định. C. Số lần thao tác đóng cắt đến mức quy định. D. Thời gian vận hành đến mức quy định. D. Thông số vận hành không đạt các tiêu chuẩn của nhà chế tạo hoặc tiêu chuẩn quy định. 4. Chỉ cho phép thao tác máy cắt khi mạch điều khiển ở trạng thái tốt và không chạm đất. Trong trường hợp có chạm đất mạch điều khiển, chỉ cho phép tiến hành thao tác máy cắt khi xử lý sự cố. 5. Sau khi thao tác máy cắt, nếu sau đó có thao tác tại chỗ giao cách ly hai phía của máy cắt, nhân viên vận hành phải kiểm tra chỉ thị tại chỗ trạng thái và khóa mạch điều khiển của máy cắt. 6. Trước khi thao tác di chuyển máy cắt hợp bộ từ vị trí vận hành sang thí nghiệm hoặc ngược lại, nhân viên vận hành phải kiểm tra trạng thái mở của máy cắt hợp bộ. 7. Việc đóng cắt thử máy cắt được thực hiện khi đảm bảo được một trong các yêu cầu sau. A. Các giao cách ly hai phía của máy cắt được cắt hoàn toàn và chỉ đóng giao tiếp địa hoặc tiếp địa di động ở một phía của máy cắt này. B. Nếu đóng giao cách ly một phía của máy cắt, phải cắt tất cả các tiếp địa của ngăn máy cắt này và lưu ý các mạnh liên động, tự động được trang bị kèm. 8. Cho phép kiểm tra trạng thái máy cắt theo chỉ thị của tín hiệu và thông số đo lường tại phòng điều khiển mà không cần kiểm tra chỉ thị trạng thái tại chỗ trong các trường hợp sau. A. Sau khi thao tác máy cắt, không thao tác giao cách ly hai phía của máy cắt này. B. Sau khi thao tác máy cắt, việc thao tác giao cách ly hai phía máy cắt được thực hiện bằng điều khiển từ xa, tại phòng điều khiển trung tâm. C. Thực hiện thao tác xa hoặc thao tác trong điều kiện thời tiết xấu. 9. Khi cần thiết, cho phép được cắt sự cố thêm đối với các máy cắt đã có tổng dòng cắt ngắn mạch hoặc có số lần cắt ngắn mạch đến mức quy định trong trường hợp đã kiểm tra máy cắt đủ tiêu chuẩn vận hành và được sự đồng ý của giám đốc hoặc phó giám đốc kỹ thuật đơn vị quản lý vận hành. Điều 54. Thao tác giao cách ly. 1. Giao cách ly được phép thao tác không điện hoặc thao tác có điện khi dòng điện thao tác nhỏ hơn dòng điện cho phép theo quy trình vận hành giao cách ly do đơn vị quản lý vận hành ban hành.
Cho phép dùng dao cách ly để tiến hành các thao tác có điện trong các trường hợp sau. A. Đóng và cắt điểm trung tính của các máy biến áp, kháng điện. B. Đóng và cắt các cuộn dập hồ quang khi trong lưới điện không có hiện tượng chạm đất. C. Đóng và cắt chuyển đổi thanh cái khi máy cắt hoặc dao cách ly liên lạc thanh cái đã đóng. D. Đóng và cắt không tải thanh cái hoặc đoạn thanh dẫn. D. Đóng và cắt dao cách ly nối tắt thiết bị. E. Đóng và cắt không tải máy biến điện áp, máy biến dòng điện. D. Các trường hợp đóng và cắt không tải các máy biến áp lực, các đường dây trên không, các đường cáp phải được đơn vị quản lý vận hành cho phép theo quy định đối với từng loại dao cách ly. H. Các bộ truyền động cơ khí hoặc tự động của các dao cách ly dùng để đóng các dòng điện từ hóa, dòng điện nạp, dòng điện phụ. Tải, dòng điện cân bằng cần phải đảm bảo hành trình nhanh chóng và thao tác dứt khoát. 2. Trước khi thực hiện thao tác tại chỗ dao cách ly, phải kiểm tra đủ các điều kiện để đảm bảo không xuất hiện hồ quang gây nguy hiểm khi thao tác. Điều kiện thao tác dao cách ly tại chỗ được quy định tại quy trình vận hành dao cách ly do đơn vị quản lý vận hành ban hành, nhưng không được trái với quy trình này. 3. Trình tự thao tác dao cách ly hai phía máy cắt như sau. A. Trường hợp một phía máy cắt có điện áp, một phía không có điện áp. Khi thao tác mở dao cách ly phía không có điện áp trước, mở dao cách ly phía có điện áp sau. Khi thao tác đóng dao cách ly phía có điện áp trước, đóng dao cách ly phía không có điện áp sau. B. Trường hợp hai phía máy cắt đều có điện áp. Khi thao tác mở dao cách ly phía nếu có sự cố xảy ra ít ảnh hưởng đến chế độ vận hành của hệ thống điện trước, mở dao cách ly kia sau. Khi thao tác đóng dao cách ly phía nếu có sự cố xảy ra ảnh hưởng nhiều đến chế độ vận hành của hệ thống điện trước, đóng dao cách ly kia sau. 4. Thao tác tại chỗ dao cách ly phải thực hiện nhanh chóng và dứt khoát, nhưng không được gây hư hỏng dao cách ly. Nghiêm cấm cắt hoặc đóng lưỡi dao trở lại khi thấy xuất hiện hồ quang trong quá trình đóng hoặc cắt dao cách ly. 5. Ngay sau khi kết thúc thao tác, dao cách ly cần được kiểm tra vị trí các lưỡi dao đã đóng cắt hết hành trình hoặc tiếp xúc tốt trừ trường hợp thao tác xa đối với trạm điện, nhà máy điện không người trực vận hành. Điều 55. Thao tác dao tiếp địa. 1. Trước khi thao tác đóng dao tiếp địa, phải kiểm tra đường dây hoặc thiết bị điện đã mất điện, căn cứ thông số điện áp hoặc thiết bị thử điện chuyên dụng và trạng thái tại chỗ máy cắt, dao cách ly liên quan đã mở hoàn toàn. 2. Phải kiểm tra trạng thái tại chỗ các dao tiếp địa đã được mở hết trước khi thao tác đưa đường dây hoặc thiết bị điện vào vận hành. Điều 56. Thao tác tách điện máy biến áp. Thao tác tách máy biến áp ra sửa chữa thực hiện theo trình tự sau. 1. Kiểm tra trào lưu công suất, huy động nguồn hoặc thay đổi kết lưới thích hợp, tránh quá tải các máy biến áp khác hoặc các đường dây liên quan. 2. Chuyển nguồn tự dùng nếu nguồn điện tự dùng lấy qua máy biến áp đó. 3. Khóa mạch tự động điều chỉnh điện áp dưới tải nếu đang để tự động. 4. Các máy cắt các phía hạ áp, trung áp, cao áp máy biến áp theo nguyên tắc đảm bảo an toàn cho máy biến áp, tránh quá áp và lưới điện, tránh điện áp thấp. 5. Kiểm tra máy biến áp không còn điện áp. 6. Cắt các dao cách ly liên quan cần thiết phía hạ áp, trung áp, cao áp máy biến áp theo trình tự thuận tiện cho thao tác. 7. Đóng dao tiếp địa cố định phía hạ áp, trung áp, cao áp máy biến áp. 8. Cắt automat các máy biến điện áp của máy biến áp nếu có. 9. Đơn vị quản lý vận hành làm các biện pháp an toàn, treo biển báo theo quy định về an toàn điện. 10. Giao máy biến áp cho đơn vị quản lý vận hành, đơn vị công tác đồng thời nhắc nhở, lưu ý thêm về các biện pháp an toàn. Điều 57. Thao tác đóng điện máy biến áp. Thao tác đưa máy biến áp vào vận hành sau sửa chữa thực hiện theo trình tự sau. 1. Đơn vị quản lý vận hành, đơn vị công tác có trách nhiệm khẳng định máy biến áp đủ tiêu chuẩn vận hành trong thông báo trả máy biến áp sau công tác cho các đơn vị đã giao máy biến áp. Nội dung bàn giao như sau: đã kết thúc công tác trên máy biến áp, người và phương tiện sửa chữa đã rút hết, đã tháo hết các tiếp địa di động trên máy biến áp đủ tiêu chuẩn vận hành và sẵn sàng đóng điện. 2. Đóng automat các máy biến điện áp của máy biến áp nếu có. 3. Cắt hết các dao tiếp địa cố định các phía của máy biến áp. 4. Kiểm tra hệ thống rơ le bảo vệ, làm mát, chữa cháy nếu có của máy biến áp đã đưa vào vận hành. 5. Đặt nấc phân áp ở vị trí thích hợp, tránh quá điện áp máy biến áp khi đóng điện. 6. Đóng các dao cách ly liên quan phía hạ áp, trung áp, cao áp máy biến áp. 7. Đóng máy các phía có điện để đóng điện máy biến áp, kiểm tra điện áp máy biến áp, sau đó lần lượt đóng máy cắt các phía còn lại. Lưu ý điều kiện khép vòng hoặc hòa điện nếu các phía còn lại có điện. 8. Chuyển đổi nguồn tự dùng nếu cần. 9. Sau khi đưa máy biến áp vào vận hành, nhân viên vận hành phải kiểm tra tình trạng vận hành của máy biến áp. Căn cứ chế độ vận hành, có thể đưa chế độ tự động điều chỉnh nấc phân áp máy biến áp vào làm việc. Điều 58. Thao tác cắt điện đường dây. Thao tác cắt điện đường dây thực hiện theo trình tự sau.
1. Kiểm tra trào lưu công suất, điện áp của hệ thống trước khi thao tác. Điều chỉnh công suất, điện áp, chuyển phụ tải các trạm điện nhận điện từ đường dây này. 2. Lần lượt cắt tất cả các máy cắt các đầu đường dây hoặc nhánh rẽ theo trình tự phía xa nguồn điện trước, phía gần nguồn điện sau. 3. Lần lượt cắt các dao cách ly các đầu đường dây, nhánh rẽ. 4. Đóng dao tiếp địa các đầu đường dây, nhánh rẽ. 5. Cắt automat các máy biến điện áp của đường dây, nếu có. 6. Đơn vị điều độ bàn giao đường dây cho đơn vị quản lý vận hành. Đơn vị quản lý vận hành tự thực hiện các biện pháp an toàn, treo biển báo theo quy định về an toàn điện. Điều 59. Thao tác đóng điện đường dây. Thao tác đóng điện đường dây thực hiện theo trình tự sau. Một đơn vị quản lý vận hành có trách nhiệm thông báo cho cấp điều độ có quyền điều khiển về việc xác nhận tình trạng và giao trả đường dây để đưa vào vận hành. Nội dung bàn giao như sau: đã kết thúc công tác trên đường dây. Người và phương tiện đã rút hết, đã tháo hết tiếp địa di động trên đường dây đủ tiêu chuẩn vận hành và sẵn sàng đóng điện. 2. Đóng automat các máy biến điện áp của đường dây, nếu có. 3. Cắt tất cả các dao tiếp địa các đầu đường dây, nhánh rẽ. 4. Lần lượt đóng các dao cách ly các đầu đường dây, nhánh rẽ. 5. Lần lượt đóng các máy cắt các đầu đường dây, nhánh rẽ theo trình tự sau. A. Đối với đường dây hình tia chỉ một đầu có điện, đóng điện đầu có điện trước. B. Đối với đường dây mạch vòng các đầu đều có điện, đóng điện đầu xa nhà máy điện trước. Khép vòng hoặc hòa đồng bộ đầu gần nhà máy điện sau. Nếu có khả năng xảy ra quá điện áp cuối đường dây, đóng điện đầu có điện áp thấp hơn trước, khép vòng hoặc hòa đồng bộ đầu kia sau. 6. Kiểm tra, điều chỉnh lại công suất, điện áp, chuyển phụ tải phù hợp sau khi đưa đường dây vào vận hành. Điều 60. Thao tác hòa điện. Thao tác hòa điện, tại chỗ hoặc từ xa, trên hệ thống điện có cấp điện áp nhỏ hơn hoặc bằng 220 kV phải được thực hiện tại máy cắt có trang bị thiết bị hòa đồng bộ theo điều kiện sau. Điều kiện hòa điện trên hệ thống điện có cấp điện áp nhỏ hơn hoặc bằng 220 kV bao gồm: A. Góc lệch pha của điện áp giữa hai phía điểm hòa, nhỏ hơn hoặc bằng 30 độ. B. Chênh lệch tần số giữa hai phía điểm hòa, F nhỏ hơn hoặc bằng 0,25 Hz. C. Chênh lệch điện áp giữa hai phía điểm hòa, U nhỏ hơn hoặc bằng 10%. Điều 61. Thao tác khép mạch vòng. 1. Chỉ được phép khép kín 01 mạch vòng trong hệ thống điện khi tại điểm khép mạch vòng đã chắc chắn đồng vị pha và cùng thứ tự pha. 2. Điều kiện khép mạch vòng trên hệ thống điện: A. Góc lệch pha của điện áp giữa hai phía điểm khép vòng, nhỏ hơn hoặc bằng 30 độ. B. Chênh lệch điện áp giữa hai phía điểm khép vòng, U nhỏ hơn hoặc bằng 10%. Thao tác khép mạch vòng phải kiểm tra điều kiện góc lệch pha và chênh lệch điện áp theo quy định tại khoản 2 điều này. Trường hợp không kiểm tra được góc lệch pha thì phải có tính toán trước để kiểm tra góc lệch pha. Lưu ý đến hoạt động của rơ le bảo vệ và tự động, thay đổi trào lưu công suất và điện áp trong hệ thống điện khi khép mạch vòng. Chương 7. Quy trình cơ bản xử lý sự cố lưới điện An Giang. Điều 62. Nguyên tắc chung. Một quy trình này chỉ nêu lên những nguyên tắc cơ bản mà điều độ viên, điều hành viên, điều độ đội quản lý điện, nhân viên vận hành nói chung của các đơn vị cần phải tuân theo để nhanh chóng loại trừ sự cố, khôi phục trạng thái bình thường cho lưới điện, cung cấp điện liên tục cho khách hàng. 2. Quy trình này dùng làm cơ sở cho việc biên soạn các quy trình nội bộ ở các đơn vị trực thuộc công ty điện lực. Các quy trình xử lý sự cố nội bộ không được trái với quy trình này. 3. Điều độ viên, điều hành viên, điều độ đội quản lý điện, nhân viên vận hành nói chung phải nắm vững và thực hiện nghiêm chỉnh quy trình này. Điều 63. Nguyên tắc cơ bản về xử lý sự cố. Một nhân viên vận hành có trách nhiệm áp dụng các biện pháp xử lý sự cố theo quy định để nhanh chóng loại trừ sự cố và ngăn ngừa sự cố lan rộng. 2. Nhân viên vận hành có trách nhiệm nhanh chóng khôi phục việc cung cấp điện cho khách hàng, đặc biệt là các phụ tải quan trọng và đảm bảo chất lượng điện năng về tần số, điện áp. 3. Trong quá trình xử lý sự cố, cấp điều độ có quyền điều khiển được phép vận hành hệ thống điện với tần số và điện áp khác, với yêu cầu trong vận hành hệ thống điện ở chế độ vận hành bình thường theo quy định tại quy định hệ thống truyền tải điện, phân phối điện và đo đếm điện năng do Bộ Công Thương ban hành, nhưng phải nhanh chóng thực hiện các giải pháp để khôi phục hệ thống điện về trạng thái vận hành bình thường, bảo đảm sự làm việc ổn định của hệ thống điện. 4. Nhân viên vận hành phải nắm vững diễn biến sự cố, tình trạng thiết bị đã được tách ra khi sự cố, phân tích các hiện tượng sự cố, dự đoán thời gian khôi phục. 5. Lệnh chỉ huy xử lý sự cố được truyền đi bằng lời nói hoặc bằng tín hiệu điều khiển. 6. Lệnh chỉ huy xử lý sự cố bằng lời nói do điều độ viên cấp trên truyền đạt trực tiếp tới nhân viên vận hành cấp dưới tuân thủ theo quy định điều 25 đến điều 28 quy trình này. Lệnh chỉ huy xử lý sự cố phải chính xác, ngắn gọn và rõ ràng. Điều độ viên cấp trên ra lệnh phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về lệnh của mình trong quá trình xử lý sự cố. 7. Trong thời gian xử lý sự cố, nghiêm cấm sử dụng các phương tiện thông tin liên lạc phục vụ điều độ vào các mục đích khác. 8. Trong quá trình xử lý sự cố,
nhân viên vận hành phải tuân thủ các quy định của thông tư, các quy chuẩn kỹ thuật, TCVN, quy trình, quy định chuyên ngành, quy định khác của pháp luật và tiêu chuẩn an toàn của thiết bị điện do nhà chế tạo quy định. Điều 64. Tổ chức vận hành hệ thống phân phối trong trường hợp sự cố, rã lưới toàn bộ hoặc một phần hệ thống điện truyền tải. Trường hợp sự cố hệ thống điện truyền tải, một điều độ viên liên hệ ngay với A2 để biết thông tin về khoảng thời gian dự kiến ngừng cung cấp điện và phạm vi ảnh hưởng đến phụ tải của hệ thống điện phân phối từ sự cố này. 2. Áp dụng các biện pháp điều khiển công suất phụ tải và các biện pháp vận hành khác để giảm thiểu phạm vi ảnh hưởng do sự cố trên hệ thống truyền tải gây ra. Trường hợp rã lưới toàn bộ hoặc một phần hệ thống điện truyền tải, một chỉ huy điều khiển tần số và điện áp nhà máy điện tách lưới phát độc lập nối với cấp điện áp đến 35 kV, chỉ huy khôi phục hệ thống phân phối điện thuộc quyền điều khiển theo phương án đã được phê duyệt. 2. Chỉ huy xử lý sự cố mất điện toàn nhà máy điện, trạm điện thuộc quyền điều khiển. 3. Khôi phục công suất của phụ tải hệ thống phân phối điện theo yêu cầu của điều độ viên miền và theo thứ tự ưu tiên đã được phê duyệt. 4. Phối hợp với điều độ viên miền, điều độ viên phân phối tỉnh khác trong việc khôi phục liên kết giữa các hệ thống phân phối điện qua đường dây có cấp điện áp từ 35 kV trở xuống. Điều 65. Nhiệm vụ của nhân viên vận hành trong xử lý sự cố. 1. Xử lý sự cố theo đúng quy trình vận hành và xử lý sự cố của nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển. 2. Áp dụng mọi biện pháp cần thiết theo quy định để ngăn ngừa sự cố lan rộng và khôi phục việc cung cấp điện cho khách hàng trong thời gian ngắn nhất. 3. Ở các khu vực xảy ra sự cố, phải báo cáo kịp thời, chính xác hiện tượng và diễn biến sự cố cho nhân viên vận hành cấp trên trực tiếp. 4. Ở những khu vực không xảy ra sự cố, phải thường xuyên theo dõi những biến động của sự cố qua thông số trên lưới điện thuộc phạm vi quản lý. Báo cáo cho nhân viên vận hành cấp trên trực tiếp biết những hiện tượng đặc biệt, bất thường. 5. Sau khi xử lý sự cố xong, nhân viên vận hành cấp trên trực tiếp cung cấp thông tin tóm tắt về tình hình xử lý sự cố làm thay đổi chế độ vận hành bình thường của hệ thống điện thuộc quyền điều khiển của nhân viên vận hành cấp dưới theo quy định về quyền nắm thông tin, theo Điều 16. 6. Khi có sự cố trong nội bộ phần lưới điện tự dùng của nhà máy điện, trạm điện, nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện hoặc trung tâm điều khiển có trách nhiệm xử lý sự cố và báo cáo cho nhân viên vận hành cấp trên trực tiếp để phối hợp ngăn ngừa sự cố phát triển rộng. 7. Thông báo cho cấp có thẩm quyền nguyên nhân sự cố và dự kiến thời gian cấp điện trở lại nếu sự cố gây gián đoạn cung cấp điện. Điều 66. Quan hệ công tác trong xử lý sự cố. 1. Quan hệ công tác giữa nhân viên vận hành cấp dưới và nhân viên vận hành cấp trên. A. Nhân viên vận hành cấp dưới phải chấp hành các mệnh lệnh của nhân viên vận hành cấp trên. Đối với những lệnh có nguy cơ đe dọa đến tính mạng con người và an toàn thiết bị thì được phép chưa thực hiện nhưng phải báo cáo nhân viên vận hành cấp trên. B. Nhân viên vận hành cấp trên có quyền đề nghị lãnh đạo trực tiếp của nhân viên vận hành cấp dưới thay thế nhân viên vận hành này trong trường hợp có đầy đủ lý do cho thấy nhân viên vận hành cấp dưới không đủ năng lực xử lý sự cố hoặc vi phạm nghiêm trọng quy chuẩn kỹ thuật. Quy trình liên quan. 2. Quan hệ công tác giữa nhân viên vận hành cấp dưới với nhân viên vận hành cấp trên và lãnh đạo trực tiếp của nhân viên vận hành cấp dưới. A. Lãnh đạo trực tiếp của nhân viên vận hành cấp dưới có quyền ra lệnh cho nhân viên vận hành dưới quyền mình để xử lý sự cố, nhưng lệnh đó không được trái với lệnh của nhân viên vận hành cấp trên và quy chuẩn kỹ thuật, tiêu chuẩn, quy định khác có liên quan. B. Khi lệnh của lãnh đạo trực tiếp trái với lệnh của nhân viên vận hành cấp trên, nhân viên vận hành cấp dưới có quyền không thi hành lệnh của lãnh đạo trực tiếp và báo cáo nhân viên vận hành cấp trên, trừ trường hợp có nguy cơ đe dọa đến tính mạng con người và an toàn thiết bị. C. Khi có đầy đủ lý do cho thấy nhân viên vận hành không đủ năng lực xử lý sự cố, lãnh đạo trực tiếp có quyền tạm đình chỉ công tác nhân viên vận hành trong ca trực đó, tự mình xử lý sự cố hoặc chỉ định nhân viên vận hành khác thay thế, đồng thời báo cáo cho nhân viên vận hành cấp trên biết. 3. Nghiêm cấm những người không có nhiệm vụ vào phòng điều khiển khi nhân viên vận hành đang xử lý sự cố, trừ lãnh đạo cấp trên có trách nhiệm, lãnh đạo trực tiếp của đơn vị. Trường hợp cần thiết, nhân viên vận hành hoặc lãnh đạo trực tiếp của đơn vị có quyền yêu cầu cán bộ chuyên môn có liên quan đến việc xử lý sự cố đến phòng điều khiển của đơn vị để xử lý sự cố. 4. Khi có sự cố nghiêm trọng, nhân viên vận hành phải kịp thời báo cáo sự cố cho lãnh đạo trực tiếp của đơn vị mình biết. Lãnh đạo trực tiếp có trách nhiệm báo cáo lãnh đạo cấp trên hoặc các đơn vị có liên quan. Điều 67. Xử lý của nhân viên vận hành khi sự cố đường dây trên không cấp điện áp từ 35 kV trở xuống. Khi máy cắt đường dây nhảy, nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển hoặc lưới điện phân phối có đường dây đấu nối bị sự cố phải báo cáo ngay cho cấp điều độ có quyền điều khiển các thông tin sau. 1. Tên máy cắt nhảy, số lần nhảy, tình trạng của máy cắt. 2. Rơ le bảo vệ tự động tác động, các tín hiệu đã chỉ thị, các bản ghi thông số sự cố đã ghi nhận được trong các rơ le được trang bị hoặc các thiết bị chuyên dụng khác. 3. Tình trạng điện áp đường dây. 4. Tình trạng làm việc của các thiết bị khác có liên quan. 5. Thời tiết tại địa phương. Điều 68.
Xử lý của điều độ viên khi sự cố đường dây trên không cấp điện áp từ 35 kV trở xuống. 1. Trường hợp tự động đóng lại thành công, phải thu thập thông tin từ các trạm điện đầu đường dây bị sự cố, kiểm tra tình trạng của máy cắt, thiết bị bảo vệ và tự động. Giao đoạn đường dây được xác định có sự cố thoáng qua cho đơn vị quản lý vận hành kiểm tra bằng mắt với lưu ý đường dây đang mang điện, điểm nghi ngờ sự cố và hoàn thành báo cáo sự cố theo quy trình vận hành và xử lý sự cố hệ thống điện do cấp điều độ có quyền điều khiển ban hành. 2. Trường hợp tự động đóng lại không thành công, phải thực hiện các biện pháp cần thiết để ngăn ngừa sự cố mở rộng, quá tải đường dây hoặc thiết bị, phân tích nhanh sự cố để khôi phục lại đường dây bị sự cố theo quy định tại điều 69 quy trình này và hoàn thành báo cáo sự cố theo quy trình vận hành và xử lý sự cố hệ thống điện do cấp điều độ có quyền điều khiển ban hành. 3. Trường hợp xuất hiện điểm chạm đất trên lưới điện có điểm trung tính không nối đất hoặc nối đất qua cuộn dập hồ quang, phải tiến hành ngay các biện pháp cần thiết để cô lập điểm chạm đất và thực hiện một số biện pháp cơ bản để xác định và cô lập điểm chạm đất đối với lưới điện có điểm trung tính cách điện hoặc nối đất qua cuộn dập hồ quang cụ thể như sau. A. Căn cứ vào các thông số ghi nhận được khi xuất hiện sự cố để xác định phần tử bị sự cố, tiến hành phân đoạn, cô lập phần tử chạm đất để xử lý. B. Trường hợp không xác định được ngay phần tử bị sự cố, phải thực hiện các bước theo thứ tự sau: kiểm tra các phần tử thuộc thanh cái và từ thanh cái đến hàng rào trạm điện, phân tách lưới có điểm chạm đất ra thành các vùng để kiểm tra, lần lượt thao tác tách từng phần tử trong vùng có điểm chạm đất theo nguyên tắc tách phần tử. Ít quan trọng trước đến khi phát hiện được phần tử bị sự cố. Sau khi xác định được phần tử bị sự cố, phải tiến hành phân đoạn và cô lập phần tử chạm đất để xử lý. 4. Trong trường hợp khẩn cấp không thể trì hoãn được, hỏa hoạn nơi đường dây đi qua hoặc thiết bị không đủ tiêu chuẩn vận hành có nguy cơ đe dọa đến tính mạng con người và an toàn thiết bị, hoặc có lũ lụt dẫn đến mức nước cao hơn mức nước thiết kế của đường dây đe dọa mất an toàn và các thông tin khác do đơn vị quản lý vận hành thông báo, chỉ huy thao tác các đường dây theo quy trình và phải chịu trách nhiệm về thao tác xử lý sự cố của mình. Điều 69, quy định đóng lại đường dây trên không cấp điện áp từ 35 kV trở xuống. 1. Khi sự cố đường dây, được phép đóng lại đường dây không quá 0,3 lần, kể cả lần tự động đóng lại không thành công. Đối với các đường dây đi qua khu vực dân cư, đơn vị quản lý vận hành căn cứ vào tình hình thực tế để quyết định đóng điện trên cơ sở phải đảm bảo an toàn cho người, thiết bị điện và khả năng đóng lại thành công. 2. Không được phép đóng lại đường dây khi đang trong thời gian thực hiện sửa chữa nóng. 3. Đối với trường hợp gió cấp 06 trở lên, 39-49 km/h, điều độ viên của cấp điều độ có quyền điều khiển chủ động cho khóa tự đóng lại của các máy cắt đường dây. Nếu đường dây có sự cố thì việc đóng điện trở lại được thực hiện sau khi đơn vị quản lý vận hành kiểm tra sơ bộ đường dây bằng mắt và không phát hiện bất thường. 4. Trong thời gian 8 giờ, nếu đường dây đã xuất hiện sự cố thoáng qua sau 0,4 lần đóng lại tốt, kể cả lần tự động đóng lại, nhân viên vận hành phải khóa mạch rơ le tự đóng lại. Nếu trong 8 giờ tiếp theo không xuất hiện lại sự cố thì đưa rơ le tự đóng lại vào làm việc. Nếu trong 8 giờ tiếp theo lại xuất hiện sự cố, nhân viên vận hành phải báo cáo với cấp điều độ có quyền điều khiển để ra lệnh. A. Cô lập đường dây và bàn giao cho đơn vị quản lý vận hành kiểm tra, sửa chữa. B. Nếu đường dây có phân đoạn, tiến hành phân đoạn để đóng lại các đoạn đường dây để xác định đoạn sự cố và làm biện pháp an toàn, giao cho đơn vị quản lý vận hành kiểm tra, sửa chữa. 5. Đối với các đường dây có phân đoạn, nếu đã đóng điện lần thứ nhất không thành công, nhân viên vận hành phải báo cáo với cấp điều độ có quyền điều khiển để ra lệnh: A. Tiến hành phân đoạn tại điểm đã được quy định cụ thể, khoanh vùng để phát hiện và cô lập đoạn đường dây bị sự cố. Nhanh chóng cấp điện lại cho khách hàng. B. Dựa vào tín hiệu rơ le bảo vệ, thiết bị báo sự cố, dòng ngắn mạch, nếu đo được, để phân đoạn. C. Thực hiện các biện pháp an toàn để giao đoạn đường dây bị sự cố vĩnh cửu cho đơn vị quản lý vận hành kiểm tra, sửa chữa. Điều 70. Xử lý quá tải máy biến áp. 1. Nếu không có quy định riêng về công suất định mức máy biến áp của nhà chế tạo, máy biến áp được quá tải cao hơn dòng điện định mức theo các giới hạn sau đây. A. Quá tải ngắn hạn đối với các máy biến áp dầu, các bạn xem bảng. B. Quá tải ngắn hạn đối với các máy biến áp khô, các bạn xem bảng. C. Quá tải lâu dài đối với các loại máy biến áp đều được phép cao hơn định mức tới 5% của nấc điện áp tương ứng nếu điện áp ở nấc đó không cao hơn điện áp định mức. 2. Nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện, trung tâm điều khiển xử lý quá tải máy biến áp theo trình tự sau. A. Báo cáo cấp điều độ có quyền điều khiển các thông tin sau: thời gian bắt đầu và mức mang tải trên 90%, 100%, 110% giá trị định mức, nhiệt độ dầu và cuộn dây của máy biến áp, theo dõi liên tục, báo cáo ngay khi có sự thay đổi, thời gian cho phép quá tải theo quy định tại khoản 1 điều này. B. Kiểm tra tình trạng làm việc của hệ thống làm mát máy biến áp và xử lý theo quy trình vận hành và xử lý sự cố máy biến áp do đơn vị quản lý vận hành ban hành. Điều độ viên xử lý quá tải máy biến áp thuộc quyền điều khiển ở các chế độ cảnh báo, khẩn cấp, cực kỳ khẩn cấp theo quy định tại các điều 211, 212 và 213 của Thể thao 06.
2025, TT-BCT. Điều 71. Xử lý máy biến áp có những hiện tượng khác thường. 1. Trường hợp phát hiện máy biến áp có những hiện tượng khác thường như chảy dầu, thiếu dầu, bị nóng quá mức, có tiếng kêu khác thường, phát nóng cục bộ ở đầu cốt sứ, bộ điều áp dưới tải hoạt động không bình thường, nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện hoặc trung tâm điều khiển phải tìm mọi biện pháp xử lý sự cố theo quy định để giải quyết, đồng thời báo cáo với cấp điều độ có quyền điều khiển, lãnh đạo trực tiếp và ghi vào sổ nhật ký vận hành. 2. Khi rơ le hơi tác động báo tín hiệu, nhân viên vận hành phải tiến hành xem xét bên ngoài máy biến áp, lấy mẫu khí trong rơ le để phân tích và kiểm tra tính chất cháy của khí. A. Trường hợp khí cháy được hoặc trong khí có chứa những sản phẩm do phân hủy chất cách điện phải báo cáo ngay với cấp điều độ có quyền điều khiển để tách máy biến áp. B. Trường hợp chất khí không màu, không mùi, không đốt cháy được thì vẫn có thể để máy biến áp tiếp tục vận hành và phải tăng cường kiểm tra giám sát tình trạng máy biến áp. Điều 72. Các trường hợp phải tách máy biến áp ra khỏi vận hành. 1. Có tiếng kêu mạnh không đều và tiếng phóng điện trong máy biến áp. 2. Sự phát nóng của máy biến áp tăng lên bất thường và liên tục trong điều kiện làm mát bình thường và không bị quá tải. 3. Dầu tràn ra ngoài máy qua bình dầu phụ, vỡ kính phòng nổ hoặc dầu phun ra qua van an toàn. 4. Mức dầu hạ thấp dưới mức quy định và còn tiếp tục hạ thấp. 5. Màu sắc của dầu thay đổi đột ngột. 6. Các sứ bị rạn, vỡ, bị phóng điện bề mặt, áp lực dầu của các sứ kiểu kính không nằm trong quy định của nhà chế tạo. Đầu cốt bị nóng đỏ. 7. Kết quả phân tích dầu cho thấy dầu không đạt các tiêu chuẩn. 8. Các trường hợp bất thường khác theo yêu cầu của đơn vị quản lý vận hành. Điều 73. Xử lý khi máy biến áp nhảy sự cố. 1. Nhân viên vận hành tại nhà máy điện, trạm điện hoặc trung tâm điều khiển xử lý như sau. A. Báo cáo ngay cho cấp điều độ có quyền điều khiển các thông tin sau: tên máy biến áp bị sự cố, rơ le bảo vệ tác động theo tín hiệu chỉ thị tại phòng điều khiển trung tâm, ảnh hưởng của sự cố máy biến áp. B. Xử lý sự cố máy biến áp theo quy trình vận hành và xử lý sự cố máy biến áp do đơn vị quản lý vận hành ban hành. Chuyển tự dùng xoay chiều sang nhận từ nguồn dự phòng khác nếu mất tự dùng xoay chiều do sự cố máy biến áp. C. Hoàn thành báo cáo nhanh sự cố theo quy định. 2. Điều độ viên của cấp điều độ có quyền điều khiển chỉ huy xử lý như sau. A. Xử lý sự cố hệ thống điện ở chế độ cảnh báo, khẩn cấp, cực kỳ khẩn cấp do sự cố máy biến áp theo quy định tại Điều 211, 212 và 213 của Thể thao 06/2025, TT-BCT. B. Chỉ huy cô lập hoặc đưa máy biến áp trở lại vận hành theo quy định tại Điều 74. C. Hoàn thành báo cáo sự cố theo quy trình vận hành và xử lý sự cố hệ thống điện do cấp điều độ có quyền điều khiển ban hành. Điều 74. Khôi phục máy biến áp sau sự cố. 1. Trường hợp máy biến áp bị các sự cố do bảo vệ khác ngoài xo lệch, hơi, dòng dầu, áp lực dầu, sau khi nhân viên vận hành kiểm tra, báo cáo tình trạng bên ngoài của máy biến áp không phát hiện có dấu hiệu bất thường, điều độ viên chỉ huy đưa máy biến áp vào vận hành trở lại khi có một trong các điều kiện sau. A. Nhân viên vận hành khẳng định mạch bảo vệ không tác động nhầm. B. Nhân viên vận hành kiểm tra phát hiện mạch bảo vệ tác động nhầm do hư hỏng mạch bảo vệ và hư hỏng đó đã được khắc phục. Trường hợp không khắc phục được tình trạng hư hỏng của mạch bảo vệ, điều độ viên cho phép cô lập mạch bảo vệ đó theo đề nghị của đơn vị quản lý vận hành và đưa máy biến áp vận hành trở lại với điều kiện các rơ le bảo vệ còn lại phải bảo đảm vệ đầy đủ chống mọi dạng sự cố, bảo đảm thời gian loại trừ sự cố. 2. Trường hợp máy biến áp bị các sự cố do bảo vệ xo lệch và hơi, hoặc dòng dầu, áp lực dầu, điều độ viên chỉ huy đưa máy biến áp vào vận hành trở lại khi đủ các điều kiện sau. A. Đơn vị quản lý vận hành đã tiến hành thí nghiệm, kiểm tra thử nghiệm các thông số, phân tích mẫu khí, mẫu dầu, khắc phục những nhược điểm bất thường đã phát hiện. B. Đơn vị quản lý vận hành có văn bản xác nhận máy biến áp đủ điều kiện vận hành gửi cấp điều độ có quyền điều khiển. 3. Trường hợp chỉ có một trong các bảo vệ xo lệch, hơi, dòng dầu, áp lực dầu tác động, điều độ viên chỉ huy thao tác cô lập máy biến áp và bàn giao máy biến áp cho đơn vị quản lý vận hành tiến hành thử nghiệm, kiểm tra mạch bảo vệ chính đã tác động. Điều độ viên chỉ huy đưa máy biến áp vào vận hành trở lại khi có một trong các điều kiện sau. A. Qua kiểm tra phát hiện mạch bảo vệ nội bộ của máy biến áp tác động là do hư hỏng trong mạch bảo vệ và hư hỏng đó đã được khắc phục. B. Qua kiểm tra phát hiện mạch bảo vệ chính của máy biến áp tác động là do hư hỏng thiết bị trong vùng bảo vệ chính, nhưng không phải là máy biến áp, và hư hỏng đó đã được khắc phục. C. Qua kiểm tra mạch bảo vệ chính, các thiết bị trong vùng bảo vệ chính và không phát hiện hư hỏng, đơn vị quản lý vận hành đã thực hiện theo quy định tại khoản 2 điều này. Chương 8. Quy định hạn chế sa thải phụ tải. Điều 75. Điều độ viên An Giang là người chỉ huy hạn chế sa thải phụ tải khi thiếu hụt nguồn, quá tải các thiết bị trạm trung gian, đường dây. Điều 76. Điều độ viên đội quản lý điện phải nghiêm chỉnh thực hiện theo lệnh của điều độ viên An Giang.
Khi điều độ viên đội quản lý điện không chấp hành để tránh tình trạng lưới điện đang vận hành không ổn định, điều độ viên An Giang được quyền ra lệnh cho các điều hành viên các trạm trung gian sa thải từng phát tuyến hoặc toàn bộ phát tuyến 22 kV tại các trạm biến áp 110 kV. Điều 77, khi hạn chế, sa thải phụ tải, điều độ viên An Giang phải thực hiện theo phương án đã duyệt, thứ tự ưu tiên, trừ trường hợp có lệnh của ban giám đốc. Điều 78, khi tái lập phụ tải, điều độ viên An Giang phải tái lập các phụ tải quan trọng trước. Chương 9, phạm vi áp dụng. Điều 79, quy trình này được biên soạn lại thay thế quy trình điều độ lưới điện tỉnh An Giang ban hành năm 2019. Điều 80, quy trình này áp dụng trong phạm vi nội bộ công ty điện lực An Giang và có hiệu lực kể từ ngày ký. Khi xảy ra sự việc đòi hỏi phải xử lý không có trong quy trình thì điều độ viên An Giang, điều độ viên đội quản lý điện, điều hành viên phải liên hệ cấp trên để xin ý kiến trước khi xử lý.